Có những người bạn chưa từng dám tỏ tình, nhưng lại để dành cho họ phần đẹp nhất trong ngày của bạn. Bạn chọn đi lối đó, đúng khung giờ đó, chỉ để có vô tình gặp họ. Bạn chọn chiếc áo họ từng khen, dù lần đó chỉ là đùa. Bạn nhắn tin, rồi xóa, lùi một sticker, rồi giả vờ như chẳng có gì. Bạn không nói tôi thích bạn, nhưng bạn đang nói bằng mọi cách còn lại. Nếu bạn từng làm như thế, thì bạn đã tán tỉnh. Và bạn không sai, vì đôi khi tán tỉnh là cách những người tử tế yêu thầm, một cách có lòng nhưng không ồn ào. Theo educator Kelly Gonzalez, tán tỉnh là mọi cách ta dùng để thì thầm với ai đó rằng tôi thấy bạn và tôi muốn bạn thấy tôi nữa. Nó không cần gợi cảm, không cần phô diễn, không cần giỏi ăn nói. Chỉ cần đủ tinh tế để cho người kia biết tôi quan tâm, nhưng tôi tôn trọng cảm xúc của bạn. Và theo nhà tâm lý học Eric Barker, cách bạn thể hiện sự hứng thú chứ không phải vẻ ngoài mới là thứ khiến người ta rung động. Và nếu bạn muốn thể hiện với ai đó rằng bạn có tình cảm, nhưng lại sợ bị từ chối khi nói thẳng ra, đừng lo. Dưới đây là 7 cách tán tỉnh tinh tế đã được khoa học chứng minh là hiệu quả. 1. Ánh mắt không biết giấu. Bạn nghĩ mình chỉ đang liếc nhìn người ấy thôi, phải không? Chỉ một cái nhìn thoáng qua, nhanh như một nhịp tim, chẳng ai nhận ra. Nhưng rồi bạn nghiêng đầu nhẹ, vô thức, như thể cả thế giới bỗng chậm lại. Bạn nhìn họ lâu hơn một nhịp, ánh mắt dừng lại như bị níu giữ bởi một lực vô hình. Bạn quay đi, cố che giấu, nhưng khóe miệng đã cong lên khi họ cười. Nụ cười ấy như lây lan, làm tim bạn rung lên từng nhịp. Và khi họ nói, bạn vô tình vuốt nhẹ tóc, ngón tay lướt qua nhưng muốn nói điều gì đó mà miệng chưa dám thốt ra. Cơ thể bạn nó đang kể hết mọi bí mật. Nó không biết nói dối, không biết giấu giếm. Mỗi cử chỉ nhỏ, mỗi ánh mắt thoáng qua là một lời thú nhận chân thật hơn ngàn câu nói. Theo nhà tâm lý Jeremy Nicholson, phụ nữ thường gửi tín hiệu qua những chuyển động tinh tế, gần như vô thức. Một cái nghiêng đầu nhẹ nhàng như mời gọi ánh mắt người kia dừng lại lâu hơn. Một cái hạ cằm kín đáo nhưng đầy ý tứ. Một nụ cười hé môi vừa đủ để làm tim đối phương lỡ nhịp. Một ánh mắt ngước lên sáng rực như ngôi sao, rồi cụp xuống đầy ngại ngùng như sợ bị bắt gặp. Tán tỉnh không bắt đầu bằng những lời hoa mỹ hay những câu tỏ tình táo bạo. Nó bắt đầu từ ánh mắt, thứ ngôn ngữ không lời, đầy ma lực, khiến cả hai bỗng dưng bối rối, tim đập nhanh hơn, không gian như ngập trong một thứ điện tử vô hình. Là khoảnh khắc bạn nhận ra mình đang thấy họ, và họ có lẽ cũng đang thấy bạn. Hãy để ý ánh mắt của bạn hôm nay. Nó đang nói gì? Nó đang kể câu chuyện nào? Và nếu bạn bắt gặp một ánh mắt đáp lại, một nụ cười lặng lẽ hay một cái nghiêng đầu đầy ý tứ, đừng vội quay đi. 2. Nụ cười chậm, như chọn người để cười. Có bao giờ bạn nhận ra sức mạnh của một nụ cười đến chậm? Không phải nụ cười gượng gạo, vội vã để che đi sự ngượng ngùng. Không phải nụ cười xã giao, bật lên như một phản xạ vô hồn, mà là một nụ cười chậm rãi, chân thật, như thể nó được sinh ra chỉ dành riêng cho một người trong một khoảnh khắc đặc biệt. Nó mang theo thông điệp sâu sắc hơn cả ngàn lời tỏ tình, như một bí mật chỉ hai người hiểu, lặng lẽ trao nhau qua ánh mắt. Theo tiến sĩ Pamela Regan từ Đại học bang California, nụ cười là ngôn ngữ phổ quát nhất của sự hấp dẫn, vượt qua mọi rào cản văn hóa, ngôn từ. Nó không chỉ là biểu cảm, nó là một lời mời gọi, một cánh cửa hé mở, một lời thì thầm không lời. Tôi thấy bạn, và tôi muốn bạn thấy tôi. Bạn không cười vì bạn đang vui, bạn cười vì họ đang ở đó, ngay trước mặt bạn, khiến tim bạn bất chợt đập nhanh hơn. Bạn cười vì họ vừa nhìn sang, ánh mắt họ chạm vào bạn như một tia nắng ấm áp giữa ngày đông lạnh giá. Và khi ánh mắt hai người giao nhau, bạn giữ nụ cười ấy thêm một chút, không vội vã, không né tránh. Như thể bạn đã chờ đợi giây phút này cả ngày, cả tuần, hay có lẽ
là cả một đời. Hôm nay, hãy thử để ý nụ cười của bạn. Nó có chậm lại khi bạn nhìn ai đó đặc biệt. Nó có sáng lên khi ánh mắt họ chạm vào bạn. Đừng vội che giấu, đừng vội quay đi. Hãy để nụ cười ấy kể câu chuyện của bạn, để nó trở thành cầu nối dẫn bạn đến gần hơn với một trái tim khác. 3. Ánh mắt biết lén nhìn rồi lảng đi. Có bao giờ bạn lén nhìn ai đó chỉ một thoáng thôi, rồi vội vàng quay đi, tim đập thình thịch như vừa làm điều gì đó nghịch ngợm? Một ánh mắt thoáng qua, nhanh như một cái chớp mi, nhưng đủ để khiến trái tim bạn run lên, như thể cả thế giới bỗng chậm lại trong khoảnh khắc ấy. Lần đầu bạn nhìn rồi vội lảng đi, giả vờ như không có gì, như đang bận rộn với một góc trời xa xăm. Lần thứ hai bạn nhìn lại, ánh mắt táo bạo hơn một chút, lướt qua họ như một cơn gió nhẹ, đủ để họ cảm nhận được sự hiện diện của bạn. Lần thứ ba, ánh mắt bạn dừng lâu hơn, chỉ một nhịp thôi, nhưng đầy chủ ý, vừa đủ để gửi đi một tín hiệu, mà không đủ để bị bắt gặp. Hay có lẽ bạn muốn bị bắt gặp. Theo tiến sĩ Pamela Regan trong cuốn Close Relationships, việc lén nhìn rồi lảng đi là một kỹ thuật tán tỉnh phổ biến, tinh tế và đầy ma lực ở cả hai giới. Nó không chỉ là một cái nhìn, mà là một lời thì thầm không lời, một tín hiệu lặng lẽ nhưng mạnh mẽ nói rằng tôi đang chú ý đến bạn và tôi muốn bạn biết điều đó. Mỗi ánh mắt là một dấu hiệu của sự quan tâm đặc biệt, một ý định lãng mạn được gói gọn trong một khoảnh khắc thoáng qua. Nó không cần lời nói hoa mỹ, không cần những câu tỏ tình táo bạo, nhưng nó có sức mạnh khiến trái tim người kia rung động, khiến họ nhớ về bạn lâu hơn bất kỳ cuộc trò chuyện nào. 4. Chạm, không phải để cảm nhận ra, mà để gieo vào tim. Có những khoảnh khắc, chỉ một cái chạm nhỏ thôi, lại có sức mạnh làm cả thế giới bỗng chốc ngừng quay. Không phải cái chạm vội vàng, vô ý, hay những động chạm không được chào đón, khiến người kia khựng lại trong lúng túng, mà là những cử chỉ tinh tế, nhẹ nhàng, như một lời thì thầm của trái tim, kín đáo nhưng đầy ý nghĩa, đủ để khiến tim bạn và tim họ vô tình đụng nhau trong một khoảnh khắc không thể quên. Eric Barker, một chuyên gia về tâm lý và hành vi, khẳng định rằng cái chạm là một trong những tín hiệu tán tỉnh mạnh mẽ nhất, vượt xa những lời nói hoa mỹ hay ánh mắt thoáng qua. Nhưng không phải bất kỳ cái chạm nào cũng tạo nên ma thuật. Nó phải là những cử chỉ nhỏ, gần gũi, đầy chủ ý nhưng lại tự nhiên như hơi thở. Một lần bạn khẽ gỡ sợi tóc vương trên áo họ, ngón tay lướt nhẹ, như vô tình nhưng lại khiến tim họ lỡ một nhịp. Một cái chạm tay thoáng qua khi cả hai cùng cười vang, như thể niềm vui ấy cần được sẻ chia qua làn da ấm áp. Một cái đập nhẹ lên vai, kiểu thân thân, đầy thân thiện, nhưng trong lòng bạn, trái tim đang đập dồn dập, như muốn hét lên rằng đây không chỉ là tình bạn. Những cái chạm ấy, nhỏ bé nhưng đầy ma lực, không chỉ là sự tiếp xúc của da thịt, chúng là cách bạn gieo một hạt giống vào trái tim người kia, một hạt giống của sự gần gũi, của sự kết nối, của một điều gì đó sâu sắc hơn mà cả hai chưa dám gọi tên. 5. Diện mạo như một cách nói tôi quan tâm. Bạn chỉnh tóc trước khi bước vào phòng vì bạn biết người đó cũng đang ở đó. Bạn chọn nước hoa mà lần trước họ từng nhận ra. Bạn thử 3 chiếc áo chỉ để mặc chiếc thứ tư và tự nhủ cái này hợp hơn nếu hôm nay mình gặp họ. Jeremy Nicholson gọi đây là physical flirting, cách bạn tạo ấn tượng bằng ngoại hình và năng lượng, không phải để gây sốc mà để khiến ai đó lỡ nhìn rồi lỡ nghĩ. 6. Hài hước đúng liều, vừa đủ để cả hai cùng cười. Một lần bạn nói gì đó hơi ngu ngốc và người kia cười, không phải vì bạn hài hước mà vì bạn dễ thương. Bạn nhìn họ, họ nhìn lại, và cả hai biết nụ cười đó không đến từ trò đùa mà từ chính sự thoải mái giữa hai người. Bác sĩ Nicholson viết rằng những người flirt theo kiểu chọc cười thường khiến người đối diện cảm thấy nhẹ lòng và dễ mở lòng. Một câu nói vui nếu đi kèm ánh mắt đúng lúc
có thể là cái cớ để ai đó ở lại lâu hơn với bạn trong một buổi tối. Và nếu bạn ngại thể hiện trực tiếp, hãy bắt đầu bằng việc khiến họ bật cười. Đó cũng là một lời mời đầy ẩn ý. 7. Hãy là chính mình. Nghe cliché không? Nhưng thật sự là điều khó nhất. Vì trong thế giới đầy tips, tricks, 10 bước khiến ai đó đổ bạn, bạn quên mất rằng sự chân thật là tín hiệu mạnh nhất. Dating coach Clara R. Swagger từng nói, chính câu hỏi làm sao để flirt tốt hơn đã khiến bạn trở nên gượng gạo. Hãy thay bằng làm sao để mình cảm thấy thoải mái hơn khi ở cạnh họ. Bạn không cần đọc vị. Bạn chỉ cần dám để cho người ta thấy bạn là ai khi bạn thực sự thích họ. Sự chân thành luôn là chất thu hút tự nhiên nhất, và sự tự tin đến từ việc bạn thấy mình đủ. Tán tỉnh không phải là trò chơi của sự dẻo nghiệm. Nó là nghệ thuật của những người biết giữ cảm xúc đúng liều. Không quá lộ, không quá giấu. Đủ để người ta cảm thấy được để ý mà không bị đè nặng. Đủ để bạn thấy mình can đảm mà không đánh đổi sự tự trọng. Và điều tuyệt nhất là tán tỉnh thành công không cần đối phương đổ ngay. Chỉ cần bạn được là chính mình trong phiên bản dễ thương và dũng cảm nhất. Dù vậy, vì tán tỉnh là điều rất cá nhân, không có công thức nào đúng với tất cả mọi người. Vì thế, thay vì áp lực theo mẫu, hãy vui vẻ, tự nhiên và để cảm xúc dẫn lối. Còn bạn thì sao? Bạn thường tán tỉnh theo kiểu nào nhất? Ánh mắt, một câu đùa, hay chỉ là đứng gần người ta lâu hơn một chút? Chia sẻ ở phần bình luận nhé. Mình hứa sẽ đọc hết, và biết đâu mình sẽ lén học hỏi vài chiêu từ bạn. Cảm ơn bạn đã xem đến cuối. Hãy để lại bình luận, chia sẻ video này để lan tỏa thông điệp, và đừng quên like cùng subscribe để tiếp tục đồng hành cùng sống tỉnh thức. Trong video có sử dụng các công cụ AI và nhiều nguồn tư liệu khác nhau.